chào quý vị đang theo dõi Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Chương trình đang được phát sóng trực tiếp trên kênh VTC3 On Sport, trên các ứng dụng VTV Go, VTC Now và TikTok. Tiếp sóng trực tiếp trên YouTube fanpage và ứng dụng Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Và ngay lúc này chúng tôi may mắn nhận được sự chia sẻ của các fanpage lớn. Xin được bắt đầu số 136 của Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Thưa quý vị, xin cảm nhận rằng đây là một số đặc biệt. Đặc biệt là bởi vì những người thực hiện chương trình chúng tôi thì lúc này đang nắm những cái bí mật quá là hạnh phúc. Đặc biệt là bởi vì là đây chương trình có tên là Mồ Côi Tội Lắm Ai Ơi. Và đặc biệt là bởi vì trong khán đài ngày hôm nay thì có các anh chị đã từng lớn lên từ các cô nhi viện, và có các cư sĩ, các thầy trước đây 50 năm về trước đã từng tự tay nuôi nấng các cô nhi. Xin trân trọng chào mừng ạ. Dạ, thưa quý vị, trước nay thì chúng tôi luôn nhận được thắc mắc là vì sao mà Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly có thể nhanh chóng tìm ra được những cái cuộc đoàn tụ thần kỳ như vậy, với 80.000 hồ sơ đăng ký tìm kiếm, mà với phương thức tìm kiếm theo từng trường hợp riêng lẻ như vậy thì kết quả chỉ là như muối bỏ biển. Và ngày hôm nay thì xin phép tiết lộ một chút về điểm đặc biệt trong phương pháp tìm kiếm của Như Chưa Hề Có Cuộc Chia Ly. Dạ vâng, với những cái hồ sơ mà nó có cái tính tương đồng thì chúng tôi sẽ thường là tập hợp nó thành một cái bộ hồ sơ và tìm theo các cái vấn đề, các sự kiện hay là theo từng cụm đấy ạ. Và ví dụ như là chúng tôi có tập hồ sơ là cô nhi viện trước năm 1975. Từ đó thì chúng tôi trẻ nhỏ ra các tập hồ sơ như là bỏ rơi, con nuôi, baby leaf vân vân. Và trong số này thì có một tập hồ sơ mang tên là Làng Cô Nhi Long Thành, gồm tới 50 hồ sơ, tương đối là lớn đấy ạ. Không có nhiều thông tin về làng Cô Nhi Long Thành. Chúng tôi tìm thấy một bài báo đăng trên tờ New York Times danh giá vào ngày 14 tháng 12 năm 1972. Sài Gòn đóng cửa làng Cô Nhi, 3.000 đứa trẻ mất tích. Bài báo cho biết, vào nửa đêm của ngày 4 tháng 12 năm 72, hàng trăm cảnh sát dã chiến của Việt Nam Cộng Hòa đã dùng hơi cay tấn công làng Cô Nhi Long Thành, làm 3 đứa trẻ cô nhi trai thiệt mạng, nhiều trẻ em khác bị thương. 3.000 đứa trẻ còn lại được đưa lên 15 chiếc xe buýt bùng chở đi đâu không rõ. 114 vị sư bị bắt. Còn có một mẩu tin trong bản tin truyền thanh của cơ quan tình báo Mỹ CIA viết rằng một cuộc tấn công dã man đã diễn ra rạng sáng ngày 5 tháng 2 năm 1972 tại một làng cô nhi lớn nhất miền Nam Việt Nam, đã gây phẫn nộ cho công luận vốn đang chống lại liên minh Nixon Nguyễn Văn Thiệu. Nhiều người mẹ đã tìm đến nhưng cảnh sát không cho biết trẻ em được đưa đi đâu. Trước đó, vào năm 70-71 đã nhiều lần chính quyền cấm cản việc tiếp tế lương thực và sữa cho làng cô nhi này. Việc này có liên quan đến người trụ trì Tư Sự, người được xem là liên đới trong phong trào chống chính quyền với tư tưởng hòa bình ngay lập tức. Vâng, có một con số ước tính là vào năm 1968 thì tại miền Nam Việt Nam đã có hơn 200.000 cô nhi. Nhà chùa, nhà thờ thì đều thường lập các cô nhi viện, nhận nuôi con cho các góa phụ, rồi nhận nuôi con lai của lính Mỹ, lính đồng minh và nhận nuôi trẻ vô thừa nhận. Riêng tại làng Cô Nhi Long Thành, cách Sài Gòn 60 cây số ở gần Biên Hòa, thì làng chỉ tồn tại có đúng 4 năm thôi, từ năm 1967 cho đến ngày bị tấn công giải thể vào tháng 2 năm 1972. Các vị sư lúc đó bị tống giam vào khám Chí Hòa, còn lại gần 3.000 đứa trẻ từ 1 đến 16 tuổi được đưa đi đâu thì không ai biết. 48 năm sau sự kiện, chúng tôi đi tìm nhân chứng. Tại ngã ba Thái Lan gần thành phố Biên Hòa, chúng tôi gặp được một người cho biết chị biết nơi một số ni sư ở làng Cô Nhi ngày xưa hiện sinh sống. Đây là ngôi chùa thờ thầy Tư Sự, người đã lên Biên Hòa khai hoang, lập nên làng Cô Nhi vào năm 1967. Ông Thiệu giải tán thì mấy sư mấy cô bị ở tù. Khi mà mấy sư mấy cô về là mấy em đã tứ tán hết ráo. Ông thầy cô đã ở tù tới giải phóng mới ra. Lập làng Cô Nhi thì bị chiến tranh này cha mẹ người ta chết. Có nhiều người hoàn cảnh khổ rồi gánh bỏ ngoài lộ đó cho mấy sư mấy cô phải ẵm vô nuôi. Một đêm vậy ca trực có 80-90 đứa nó nhỏ đó, vào thay phiên mấy tiếng đồng hồ thay phiên nhau là. Người ta nói rằng là ông là cộng sản. Không, trung lập. Cái chủ trương của ông thầy cô là muốn đem lại sự no cơm ấm áo cho mọi người. Nhà để làng Cô Nhi chiến tranh nè, nó giết ngược đó. Dạ.
Thật may mắn, một đoàn các cư sĩ, đệ tử của thầy tư sự từng tự tay chăm sóc trẻ cô nhi đã ghé chùa ngay trong lúc chúng tôi có mặt. 50 cái hồ sơ mà đăng ký đi tìm gia đình. Dạ, trên mạng có. Hai cái này ghi rõ là làng cô nhi Long Thành luôn. Cái bảng mà tiếng Anh á tôi không biết đâu, chứ cái bảng làng cô nhi tiếng Anh là tôi biết. Đó là bác sĩ Hậu Hồng Thập Tự Quốc tế. Đã vô làng này ở chung với sư Ni cũng cỡ 2 năm. Và sống chung đụng với sư Ni cho nên biết rõ hết tất cả về những cái đường lối đạo đức của làng. Cái ngày giải thể làng cô nhi phải không? Thì ông Thiệu giải thể. Cái đạn đây còn đây nè. Vậy là cái cuộc đó mấy ba gì nè, bắn đạn có. xuống. Khi mà người ta quăng lựu đạn ca vô á, thì lúc đó mấy sư mới làm lấy nước tiểu với là chanh này nọ ấy chặt, nhưng mà trong đó cũng có tổn thương chết cũng mấy đứa. Có cái thằng nhỏ đó, cái lúc mà thục đại bác vô, cái thằng nhỏ nó chưa có biết đi, nó quay qua nó ôm cái đại bác đó, nó kêu là thằng đại bác đó. Sau này đặt nó là đại bác đó. Cuộc tấn công làm chết 3 cô nhi và làm bị thương nhiều người khác nằm trong loạt hành động đàn áp phong trào đòi hòa bình của chính quyền ông Thiệu. Từ năm Mậu Thân, những cuộc biểu tình chống chính quyền Sài Gòn đòi hòa bình và quyền sống ngày càng lan rộng trong các đô thị miền Nam Việt Nam, có sự tham gia của hầu hết các thành phần xã hội, chính trị. Phong trào Phật giáo Ấn Quang, phong trào học sinh sinh viên, phong trào phụ nữ đòi quyền sống, phong trào dân tộc tự quyết, phong trào thương chiến binh, phong trào ký giả ăn mày, nghiệp đoàn bãi công, các dân biểu và các tướng lĩnh Việt Nam Cộng Hòa phe của ông Dương Văn Minh. Với lập luận là chính dân tộc Việt Nam mới yêu nước, yêu hòa bình thật sự, hòa bình ngay lập tức, quân đội Mỹ, thế lực nước ngoài phải rút khỏi miền Nam Việt Nam để người Việt Nam nói chuyện hòa bình. Trong một cuộc hội thảo về tình trạng cô nhi miền Nam Việt Nam tại làng cô nhi Long Thành, luật sư Ngô Ba Thành nói, những em bé mồ côi này là kết quả trực tiếp của sự hiện diện quân sự ồ ạt của nước ngoài tại Việt Nam. Chúng phải chịu chết chóc, khốn khổ, tủi nhục, bệnh tật, thất học. Bà Thành khuyến khích phụ nữ tham gia phong trào phản chiến, cứu trẻ em mồ côi trong chiến tranh, trẻ em nạn nhân của vụ tấn công bằng bom napalm và trẻ em Lai. Tôi thấy em trong sân nghèo cô nhi viện, hai mắt của em buồn, chứa đầy tủi hận. Khi thấy tôi, em quay mặt nhìn nơi khác, bàn tay em vẽ những vòng tròn loanh quanh trên mặt đất. Tôi nào dám hỏi ba má em đâu, tôi nào dám khơi động nguồn mạch thương đau. Tôi chỉ muốn chuyện trò chốc lát, cười nói đôi câu, ngồi với em 1 phút, cho em vơi bớt u sầu. Đất nước đau cùng số phận, em hãy mở miệng cười để cho nhau hy vọng. Thế hệ các em chưa đầy 5 tuổi trên đầu đã thấy tan tành hoa mộng, cuộc đời xô về hung hãn cuồng bạo, khổ lụy vì đâu. Thế hệ chúng tôi kém hèn gây nên nông nổi. Lát nữa rồi tôi đi, để em lại sân nghèo cô nhi viện. Hai mắt của em buồn, tôi đi. Em trở về góc sân quen thuộc, và ngón tay em lại vẽ những vòng thương đau trên mặt đất. Thiền sư Thích Nhất Hạnh viết bài thơ này vào những năm 60 của thế kỷ 20, khi mà số lượng trẻ mồ côi đã tăng lên nhanh chóng. Một vấn đề vô vọng, cũng giống như vãn hồi hòa bình cho dân tộc Việt Nam khi ấy. Tới năm 1973, thiền sư và những người bạn đã tác thành được hơn 9.000 gia đình phương Tây nhận nuôi dưỡng hơn 9.000 cô nhi Việt Nam. 9.000, chưa đầy 3% số trẻ mồ côi ở Nam Việt Nam lúc đó. Gần 3.000 trẻ em từ làng cô nhi Long Thành được đưa đi đâu? Có thể đoán là họ được đưa sang những cô nhi viện khác, lại tiếp tục cuộc đời sống mồ côi. Nhưng mà lần này do bị đưa đi một cách đột ngột và kín bưng, cho nên họ mất dấu luôn cả những người thân đã từng thăm nuôi họ trước đó. Trong số trẻ cô nhi có một số người vẫn có mẹ vẫn thỉnh thoảng đến thăm. Nhưng mà lần này những người mẹ khi hay tin là làng cô nhi bị giải thể tìm đến, thì con của họ và những đứa trẻ khác đã bị đưa đi, đã biến mất. Họ cũng mất luôn cơ hội được gặp lại con của mình.
Vào thời điểm ngay sau vụ tấn công giải thể, nhiều người mẹ gửi con nhỏ cho các sư giữ giùm đã hoảng hốt kéo đến làng Cô Nhi Long Thành để tìm con. Trong số họ có bà Trần Mỹ Láng. Vào năm 1971, bà đã gửi con gái Phạm Hồng Thắm mới 7 tháng tuổi vào làng. Hai vợ chồng bà Láng đều hoạt động cách mạng bí mật ở đô thành Sài Gòn. Ông Phạm Hồng Quân hy sinh đầu năm 1971 thì đến cuối năm bà Láng gửi con đi để tiếp tục làm giao liên. Khi hay tin làng trẻ em bị giải thể, bà tìm đến nhưng không ai trả lời cho bà biết con gái của bà đã được chuyển đi đâu. Một người mẹ khác cũng lạc mất đứa con do làng Cô Nhi bị giải thể đột ngột. Bà Nguyễn Thị Diệu mong tìm con trai Nguyễn Hùng Tâm, sinh năm 1965. Hùng Tâm là đứa con của bà Diệu với một sĩ quan người Mỹ da trắng mà bà quen ở Sở Mỹ ở Sài Gòn, nơi bà làm việc. Một mình bà sinh con và nuôi dưỡng Hùng Tâm đến năm lên năm, thì vì hoàn cảnh khó khăn quá, bà phải gửi Hùng Tâm vào làng Cô Nhi Long Thành, đó là vào năm 1970. Đến ngày hòa bình, bà Diệu mới có điều kiện quay lại tìm con. Lúc đó bà mới hay làng trẻ đã giải thể, trẻ em được đưa đi những đâu không ai biết. Cũng sau ngày hòa bình, một người chị quay về làng Cô Nhi Long Thành định đón đứa em gái út mồ côi mẹ của mình. Mới biết làng Cô Nhi đã không còn từ 3 năm trước. Chị là Nguyễn Thị Nga. Vào năm 1970, mẹ mới sinh em gái, đặt tên là Nguyễn Thị Đức Hạnh, thì mẹ lâm bệnh nặng và mất. Người cha đau buồn bỏ đi, để lại 3 đứa con, Tiết, Nga và Hạnh sơ sinh, lại cho người cậu là Nguyễn Văn Phước ở nhà bè nuôi hộ. Cuộc sống khó khăn quá, cậu Phước đành phải gửi cháu gái út vào làng trẻ Long Thành. Vài tháng sau quay lại để xin về, nhưng cũng không nuôi nổi nên đành gửi lại lần thứ hai. 5 năm sau, vào năm 1975, chị Nga quay lại tìm em Nguyễn Thị Đức Hạnh thì bàng hoàng nhận tin trẻ Cô Nhi đã bị đưa đi đâu không để lại dấu vết. Một người anh, ông Nguyễn Văn Sơn, đăng ký tìm hai em Nguyễn Văn Hùng sinh năm 1966 và Nguyễn Thị Nở sinh năm 1968. Gia đình trước đây sinh sống ở quận 4 Sài Gòn. Ba má làm nghề bốc xếp. Rồi ba mất, má đau bệnh, không thể lo cho ba con, nên phải tìm xuống Long Thành nhờ các tu sĩ ở đây nuôi giúp hai người con nhỏ là Nguyễn Văn Hùng và Nguyễn Thị Nở. Sau này anh Sơn thay mẹ đi tìm hai em Hùng và Nở nhưng không thấy. Đặc điểm của anh Hùng có vết sẹo to bằng đồng xu ở thái dương. Năm nay anh Hùng 54 tuổi và chị Nở 52 tuổi. Gia đình mong tìm lại hai anh em sinh đôi Diệp Thái Huyên và Diệp Thái Huyến sinh năm 1970, có thể từng được gửi vào làng Cô Nhi Long Thành. Huyên và Huyến là con bà Hương, vợ thứ hai của ông Diệp Hồng, cùng sống tại Quy Nhơn, Bình Định. Nhưng bà Hương đã qua đời không bao lâu sau khi sinh. Thiếu sữa mẹ nên hai bé sinh đôi ốm yếu, ông Hồng đành gửi hai con vào Cô Nhi Viện khu 6 ở Quy Nhơn. Sau này, gia đình đến tìm lại thì cán bộ Cô Nhi Viện khu 6 cho biết đã chuyển toàn bộ trẻ em ở đây vào làng Cô Nhi Long Thành trước khi làng này giải thể. Người trong hình là ông Nguyễn Văn Cang, có vợ đầu là bà Huỳnh Thị Kim Anh. Năm 1964, hai ông bà có với nhau một người con trai đặt tên là Huỳnh Chí Cường. Khi con được 2 tuổi thì bà Anh gửi con cho em là bà Huỳnh Thị Kim Trinh ở Biên Hòa, Đồng Nai nuôi giúp, rồi theo chồng đi hoạt động cách mạng. Bà Trinh nuôi cháu đến năm 1970 thì đem gửi vào làng Cô Nhi Long Thành. Khi làng này bị giải thể, anh Huỳnh Chí Cường 6 tuổi được chuyển lên Viện Hóa Đạo, Sài Gòn, ở vị trí của chùa Việt Nam Quốc Tự ngày nay. Sau này, gia đình đến tìm thì nghe tin anh Cường đã theo bạn bỏ đi Vũng Tàu.
Kính thưa quý vị, hôm nay thì có chú Nguyễn Hữu Âu đến từ Bình Thuận. Chú Âu vào đây để thông báo tìm hai người em trai mất tích sau sự kiện làng Cô Nhi bị giải thể năm 1972. Dạ, xin mời chú. Kính chào tất cả quý vị có mặt tại trường quay. Tôi tên là Nguyễn Hữu Âu. Trước năm 1970, gia đình tôi sống tại Nhà Bè, Sài Gòn. Đến năm 1970, gia đình có sự cố, mẹ tôi mất, ba tôi ở tù. Dạ. Ông ngoại đưa 5 chị em tôi vào cô nhi viện Long Thành. Chị Tốt, tôi là Âu. Em tôi là Nguyễn Thị Bích Quyên, Dạ. Hữu Thái và Hữu Phúc. Đến khoảng 2 tháng sau, bác tôi từ Quảng Ngãi vào Sài Gòn đưa 3 chị em tôi ra, còn lại 2 em là Hữu Thái và Hữu Phúc ở lại cô nhi viện Long Thành rồi thất lạc từ đó tới nay. Dạ, vâng, chúng tôi đang mong tin tức của ông Nguyễn Hữu Phúc, năm nay 54 tuổi, và ông Nguyễn Hữu Thái, năm nay 52 tuổi, từng ở làng Cô Nhi Long Thành, rất có thể là đã được cho đi làm con nuôi. Tổng đài của Như Chè có cuộc chia ly 028 6264 7777. Dạ, anh Lê Nhân Hậu, anh sinh năm 1969. Khi mà anh bắt đầu có ký ức thì anh đã nhớ là anh ở trong trại Cô Nhi Long Thành rồi. Thì lúc đó là tóc của anh là tóc hớt ba vá, anh mặc đồ chú tiểu. Năm 1972, lúc đó là anh mới 3 tuổi, anh đã được chuyển về đâu? Lúc đó tôi chuyển về mầm non 3. Dạ. Dĩ An, Thủ Đức bây giờ. Dạ. Rồi sau đó tôi mới chuyển về mầm non 1, Thủ Đức. Dạ. Bây giờ là làng Vigaso. Sau đó tôi chuyển về trường nuôi dạy thiếu niên 3. Dạ. Tôi ở đó và đi thanh niên xung phong và xuất ngũ cũng về đó. Dạ vâng. Anh thì anh không có nhớ gì về ba mẹ của mình. Nhưng mà khi mà trong quá trình lớn lên thì anh có nghe người ta nói là anh có một cô em gái. Và cô đó thì ngày xưa có thể là sống trong trại cô nhi. Dạ. Có một cái thông tin từng làm cho anh hy vọng, đó là gì ạ? Có một hy vọng là tôi có nghe chú bảo vệ, tại tôi ghé trường thăm trong trường trại mồ côi, thì tôi cũng nghe chú bảo vệ nói là có một bà 60 tuổi vô thăm kiếm anh Lê Nhân Hậu năm 69. Dạ. Thì trong lúc đó thì tôi nghe kể lại và chú bảo vệ nói là ở đây nói là chỉ có anh Lê Nhân Hậu năm 70 chứ không phải là năm 69. Dạ, như vậy là nhầm. Bây giờ thì mong quý vị lưu ý, chúng tôi tin là mẹ của anh lúc này đang ở đâu sẽ nhận ra anh thông qua 2 đặc điểm này. Xin mời anh ạ. Xin mời anh cho mẹ thấy. Tôi có nốt ruồi tay phải, rồi trên cổ tôi có vết hẹo từ bên phải xuống tới gần ngay giữa cuốn hồng. Dạ vâng. Thưa quý vị, tổng đài của chúng tôi 028 6264 7777. Dạ, còn bây giờ là anh Nguyễn Văn Hậu, anh cũng từng sống trong trại cô nhi Long Thành. Dạ, anh từng có thời gian đi thanh niên xung phong, anh ước mơ được gặp lại mẹ một lần nữa. Câu chuyện của anh là gì ạ? Xin chào quý vị và khán giả. Tôi tên là Nguyễn Văn Hậu. Tôi được mẹ tôi gửi vô cô nhi viện Long Thành, lúc đó tôi được 4 năm tuổi. Dạ. Tôi cũng không nhớ rõ nhiều lắm về mẹ tôi. Năm 1972 tôi được chuyển lên cô nhi viện Quách Thị Trang, là huyện Quá Đạo bây giờ đó. Dạ. Rồi sau năm 1975 tôi được chuyển lên cô nhi viện Thủ Đức, trường mầm non 1. Dạ vâng. Dạ vâng, thưa quý vị, mong quý vị lưu tâm, chúng tôi chờ đợi những thông tin mách bảo. Tổng đài của Như Chè có cuộc chia ly xin được nhắc lại 028 6264 7777. Có cha có mẹ thì hơn, không cha không mẹ như đờn đứt dây. Trẻ trong trại cô nhi hiếm hoi có ai may mắn lắm thì sau này mới được về với gia đình. Ai không may thì cứ thế mà lớn lên, từ cô nhi viện này đến cô nhi viện khác, rồi ra đời lạc lõng bơ vơ. Những tháng năm của họ chỉ dành cho mòn mỏi đợi chờ một điều mà họ không có ý niệm, không thể hình dung. Đó là một cuộc sống có gia đình, có người ruột thịt. Đây là Trung tâm Công tác Xã hội Đồng Nai, nơi tiếp nhận trẻ mồ côi, trẻ không thừa nhận hay trẻ của những gia đình có hoàn cảnh khó khăn. Hiện nay có 63 cháu. Làm việc ở đây đã 27 năm, anh Dũng giờ là một trong những nhân viên kỳ cựu nhất của trung tâm.
muốn làm việc ở đây để là thứ nhất mình mang ơn những người đã có công đóng góp để nuôi dưỡng mình từ nhỏ lớn. Thì chính cái việc này mình mới chỉ dẫn lại cho các cháu ngày nay, để cho các cháu nó có một cái cuộc sống này nó cứng rắn giống như mình. Cái thứ hai nữa là thì trước khi mình mắc mình cũng phải muốn tìm được cái nguyên do tại sao mà người thân mình mắc mà không có nguyên do. Lý do nào mình mắc hết tất cả. Có nghĩa là dòng họ, bà con, quê quán mình cũng mắc luôn. Năm 1969, lúc mới bập bẹ biết nói, anh Dũng đã cùng 3 anh chị lớn vào làng cô nhi Long Thành. Rồi khi làng giải thể, 4 chị em tứ tán một thời gian trước khi người chị cả gom các em về cô nhi viện Trung Thủy ở Vũng Tàu. Lúc đó anh còn được ngủ với chị Phượng, ngày chơi với anh Thắng, chị Hồng. Nhưng chẳng bao lâu, lần lượt chị Phượng và anh Thắng bỏ đi. Chị Hồng cũng bị người ta nhận nuôi. Chị Phượng trở về thăm để lại một chiếc khăn rồi cũng bỏ đi. Anh Thắng cũng về một lần rồi không trở lại. Năm 74, 75 nằm trong 2 cái năm đó liên tục. Tại vì nói chung là chỉ trong một đêm tỉnh dậy là thấy người thân của mình mất đi hết người. Cái rồi vài tháng sau cái lại cũng trúng trong một đêm với lại cái ông anh, ông lại ra đi cũng người. Rồi cũng một ngày buổi trưa đang chơi, chị em đang chơi ở nhà, cái có người tới na chị mình đi mất tiêu. Năm 1978, anh Dũng được chuyển về trung tâm Biên Hòa. Anh học rất giỏi, nhưng một lần vì đánh bạn do bị trêu là mồ côi mà Dũng bị đuổi học. Lúc đó là lúc tủi thân nhất, Dũng trèo rào bỏ đi, đòi tìm anh chị. Nhưng đã làm ăn tứ xứ, đã lân la khắp nơi mà cũng không mảy may có một tin gì về anh chị của mình. Hơn chục năm sau, anh Dũng tình cờ gặp lại giáo viên cũ. Ông đã đưa anh về lại trung tâm, xin cho anh vào làm việc để cho ổn định cuộc đời. Em cũng thương xót cho người anh bao nhiêu mấy chục năm mà không có người thân thì cũng thấy nhiều khi ngồi hai anh em tâm sự mà cũng chỉ biết động viên thôi chứ không biết giúp được cái gì. Cái câu chuyện của anh Dũng thì ảnh đồng cảm với những các cái cháu mà có cái hoàn cảnh như mình, thì trong cái thời gian mà ảnh làm ở cái trung tâm á, thì ảnh rất là quan tâm và cũng yêu thương các cháu nữa. Vào đây rồi anh mới gặp chị Hải, chị là bảo mẫu của trung tâm. Thương anh, chị chở anh về thành phố để đăng tin trên đài, đôi ba mẩu tin mà anh chị đã hết cả tháng lương. Không có một cuộc điện thoại hồi âm. Chung thì lâu nay hai vợ chồng thì cũng nói thật lòng là cũng thấy cũng không còn hy vọng. Thấy người ta đưa lên thì người ta cũng có một cái tí hình của ngày xưa. Nhưng mà bên Dũng là không có cái hình gì hết, chỉ có câu chuyện thôi. Cũng kể như vậy đó, sau một đêm vậy là không có anh chị em biến mất hết. Cái dùng cái từ biến mất. Mình nhớ quá rồi là cũng măng mang. Có những đêm mình ngủ á, cũng có thể nằm mơ chị. Mình nằm mơ mình thấy được cái hình ảnh của người anh mình là quan trọng. Thấy người anh là cứ dẫn mình đi chơi, cứ leo lên cái đồi cát, cũng dẫn đi hái cầu ke. Rồi có lúc thì mơ thấy hai anh em cùng bay vượt qua khỏi mấy cái dây điện nữa cơ. Bay mà bay bổng mà bay không biết bay đi đâu. Rồi khi đáp xuống cũng không biết đáp như thế nào. Dạ, hôm nay thì anh Dũng lên đây cùng với vợ và con trai của mình. Hôm trước cái lúc mà gặp anh ở chỗ trung tâm á, thì anh có nói anh có một lời thề. Anh có lời thề như thế nào? Thề là trước khi mình có chết thì mình cũng mong muốn gặp được người thân để mình hỏi cái người thân là vì sao mình lại bị mất hết tất cả. Trong một đêm lại bị mất đi anh chị. Đó, mất cả quê quán xứ sở của mình thì mình mới chết được mãn nguyện. Nhưng mà không được nói đến chuyện chết chóc gì. Ở đây là anh phải thề là anh tiếp tục lạc quan. Anh phải tiếp tục lạc quan để chờ được gặp người thân. Thưa quý vị, 13 năm qua thì chúng ta đã vốn quen với các phép màu được Như Chề của cuộc chia ly mang lại. Tuy nhiên đời thực thì có những thứ rất là phũ phàng. Cách đây khoảng 3 năm thì chúng tôi đã tìm ra cho anh Dũng một tung tích của một người thân. Đó là chị Hồng. Nhưng mà chị Hồng đã mất. Mình chỉ mong là gặp được người thân mình, dù là người thân đó có như thế nào đi chăng nữa thì mình phải chấp nhận, vì chính mình là người cố đi tìm thì mình phải chấp nhận tất cả.
Một ngày tháng 6, 4 năm về trước, chúng tôi hẹn anh Dũng tại nhà của một người phụ nữ nguyên là cán bộ lao động thương binh xã hội vào năm 1977. Khi đó, nhiều cán bộ thương xót cho thân phận côi cút của trẻ em làng Trung Thủy nên xin về nuôi. Bà chọn chị Hồng, nhưng rồi ông Sáu Phó mới là người được nhận. Cái năm ngoái là tôi gặp ông Sáu Phó. Đúng xác thực là con Hồng chết, nó nói nó bệnh nó chết, nó nói vậy. Đây là nơi chị con mắc là cô biết. Chính xác là đã gặp ông Sáu Phó là người nhận nuôi. Tôi nhớ đàng hoàng, đêm 16 tháng 10 năm 82. Đem ra bệnh viện cái Nó là quỷ ban đêm. Bị xuất huyết. Xuất huyết ban não ban đêm đó rồi nó cũng 19 20 tuổi luôn đó. Còn bà gì với kia lúc nó chết rồi mới nói. Nó tôi định dạng đi hỏi nó. Có nhắc gì tới anh chị em thất lạc không gì đó? Con nói đứa em trai. Nó nói con đứa em trai, nó nói vậy thôi à. Mà hỏi gia đình sao nó không biết. Biết có đứa em trai. Có nói tên nhưng mà không có nói tên. Ở chỗ tôi nhỏ lớn coi như con ruột vậy hả? Dạ. Chứ không coi như con nuôi vậy nên thương nó lắm. Dạ. Về thăm con lắm, thăm đến mộ thăm con á. Em của con với em dâu con, hai anh em vợ chồng về thăm con lắm. Tìm hoài mà không được. Nay em cũng nhờ được nhiều chưa hề có cuộc chia ly. Người ta đã tìm được chị. Hôm nay thì nói chung cũng báo cho chị và chồng em có một đứa trai. Cái tên là Trần Chí Đạt. 19 tuổi rồi chị ơi. Tìm được chị là em mừng. Em cũng không biết nói sao. Cuộc đời em mong được có người thân. Nhưng tìm đến thì chị đã mất rồi. Chị ơi, chị cũng ủng hộ cho em. Tìm được chị Phượng với anh Thắng nữa nha chị. Dạ, thưa quý vị, ông Sáu Phó trong câu chuyện vừa rồi thật là không may khi mà chỉ sau 3 ngày kể từ khi chúng tôi ghi hình phóng sự vừa rồi thì ông gặp một tai nạn và ông không qua khỏi. Như thế thì anh Dũng cũng không còn một cái cơ hội nào để biết thêm về người chị đã mất của mình nữa. Vâng, nhưng mà trong suốt 3 năm qua thì như chị của chị Ly vẫn tiếp tục tìm kiếm. Thôi thì có một sự an ủi nho nhỏ. Hôm nay anh đến đây, anh sẽ gặp một số các anh chị đã từng ở cô nhi viện hồi xưa cùng với anh đó. Có khi là cùng đoàn luôn đó. Và đây có hai thầy hồi xưa đã từng chăm sóc các anh. Thầy Lộc, thầy Thuấn ạ. Con chào thầy. Thầy chào con. Rất vui khi gặp lại con. Bởi vì nhớ lại xưa kia ở làng có trên 100 sư lo nuôi dưỡng dạy dỗ đạo đức cho các con. Ngày nay thì chỉ còn lại khoảng chừng là 50 vị thôi. Thật ra điều này đó là còn lại là như sư Thuấn, nhớ không? Sư Thuấn mà lo về đạo đức của làng. Rồi sư Thuận đây lo quản lý về là tài sản, thức ăn cho các em. Và tôi là Trí Tâm thì lo vấn đề tiếp khách. Rất vui vẻ gặp lại các con. Con cảm ơn thầy. Đệ. Vậy là các anh sẽ còn gặp nhau, các anh gặp nhau dưới sự chứng kiến của các thầy. Dạ vâng, các anh ngồi xuống đây ạ. Đây có anh Hậu cùng tuổi các anh luôn đó. Vâng, anh ngồi xuống đi, các anh bắt tay đi đã nhỉ. Dạ, có anh Hiếu là lớn hơn một chút, là lứa lớn. Dạ, các anh
20 năm rồi mới gặp nhau còn gì. Dạ. Vâng. Anh có nhớ không? Dũng. Anh có nhớ không? Này là anh Hiếu. Đúng rồi. Anh Hiếu hồi xưa là phó đoàn của đoàn của anh. Và anh Hiếu là có một người em. Anh có nhớ tên anh là gì không? Cùng đoàn của anh. Không có nhớ. Đây là anh Thái Văn Hiếu. Anh có một người em là Thái Văn Hiệp. Bây giờ vẫn còn thất lạc. Dạ. Đây, anh ngồi xuống đây. Dạ. Các anh, mời anh Hậu. Dạ. Vâng. Cái thời điểm đó thì là anh Hiếu là cùng lứa với cả chị Phượng. Anh Hiếu còn nhớ chị Phượng? Đúng. Trong cái lứa mà ở cô Nhi Long Thành á, là tôi với Phượng, chị của Dũng này là cùng trang lứa. Thì trong đó thì có Phượng, Thắng, Hồng, Dũng. Thì Dũng là cái đứa bằng cái tuổi đứa trang lứa với em tôi thời đó ở trong cô Nhi Long Thành. Thì tới bây giờ em tôi vẫn thất lạc. Là cùng lứa với cái hồi đó là chị Phượng đã gom cả 3 người em của mình. Sau khi mà làng cô Nhi bị giải thể thì là gom 3 người em của mình cùng về chỗ làng Trung Thủy, đúng không ạ? Đúng. Vâng, làng Trung Thủy lúc ý là anh Thanh đang ở đó rồi. Dạ. Thế anh có nhớ 4 chị em nhà chị Phượng không? Ngày giải phóng là tôi có mặt năm 7 năm tôi biết Phượng là chị cả tới tháng 8 họ vẫn lại không. Mà rồi anh cũng không biết họ đi đâu đúng không? Phượng họ đi đầu tiên, tới phòng tháng là đi sao, bây giờ nó không biết đâu tới giờ. Dạ, vâng. Rất là khó để tìm, mặc dù anh Thanh là người mà hiện nay cho đến bây giờ vẫn duy trì một cái hội nhỏ của những anh chị cô nhi mà từ Long Thành rồi là lên đến Trung Thủy, và các anh chị vẫn cứ thường xuyên gặp nhau vào ngày 23 tháng Chạp, ngày mùng 1 tháng Giêng. Dạ, dạ. Vậy là chúng ta sẽ có một cái cơ hội gặp như thế. Và xin thưa quý vị là một lúc khác chúng tôi sẽ xin kể lại cái hành trình mà chúng tôi đi tìm được anh Thanh và anh Hiếu. Và các anh hôm nay đến đây không phải chỉ là để thông báo về những người thân mà còn thất lạc của mình, như là anh Hiếu thì là còn người em là Thái Văn Hiệp, còn anh Thanh thì là họ hàng bên ngoại, anh không còn một ai. Các anh đến đây là để giúp các anh chị cô nhi khác có thông tin về những người thất lạc của mình. Vâng. Các anh góp tay cho cái cuộc đoàn tụ đấy ạ. Nhất định là số sau các anh sẽ đến ạ. Cảm ơn các anh. Dạ, thưa các anh chị, chúng tôi cũng đã may mắn tìm được khoảng 10 vị cư sĩ ngày xưa từng chăm sóc các anh, chăm sóc các cô nhi ở làng cô nhi Long Thành. Các vị ấy thì đều bị bắt và tống giam vào khám Chí Hòa cùng với thầy tư sự, cho nên là họ đều không biết được những diễn biến xảy ra sau tháng 2 năm 1972. Sau 1 đến 3 năm thì họ ra tù, và từ đó thì họ cũng không biết là các anh và các cô nhi lúc đó được đi về đâu. Anh Nguyễn Văn Hậu và anh Dũng lúc đó khoảng 5 đến 6 tuổi, các anh được đưa về Quách Thị Trang. Dạ, anh Lê Văn Hậu thì về cô nhi viện Gò Vấp. Dạ, còn anh Hiếu thì nhớ là có 72 đứa trẻ, khi đó có cả nam và nữ được đưa về làng Trung Thủy của Vũng Tàu. Chị Phượng, chị của anh Dũng thì có lẽ cũng được đưa về Trung Thủy của Vũng Tàu. Sau một thời gian thì chị mới xin cho 3 em của mình còn lại là Thắng, Hồng và Dũng về cùng một chỗ. Dạ, là đủ 4 chị em. Còn anh Hiếu thì còn vẫn thất lạc người em của mình tên là anh Hiệp. Dạ. Vâng, cũng xin như vậy là tổng kết lại một chút, tức là như vậy là khi mà 15 chiếc xe bít bùng ấy chở cô nhi đi ạ, thì có chở tới thứ nhất là làng Trung Thủy, thứ hai là Quách Thị Trang ở thành phố Hồ Chí Minh, thứ ba là Thủ Đức, thứ tư là Gò Vấp, thứ năm là Thị Nghè, và có một nơi nữa có một người được đưa về, tức là cái tu viện Santa Maria ở thành phố Hồ Chí Minh. Đồng thời có một nơi nữa là viện Hóa Đạo. Vâng, thì có các cô nhi thì đều được đưa về rất là nhiều nơi, và bây giờ chúng tôi rất là mong muốn tìm, ví dụ như là anh Âu, hôm nay có anh Âu đã ở làng cô nhi Long Thành được độ mấy tháng anh nhỉ? 2 tháng. 2 tháng. Anh nhìn những cái hình ảnh đấy anh có cảm thấy sống lại cái thời đó không? Chắc lâu quá rồi không lâu nhớ. Quá rồi. Vâng. 50 năm rồi không còn nhớ. 50 năm rồi. Vâng. Và anh Âu thì có 2 người em. Thứ nhất là anh Nguyễn Hữu Phúc và anh Nguyễn Hữu Thái, mà cũng bằng tuổi như anh Hậu và như anh Chí Dũng, khoảng tuổi đó. Và thế thì không biết là các anh Hiếu có nhớ là có 2 cặp anh em là Nguyễn Hữu Thái và Nguyễn Hữu Phúc. Dạ. Và lúc ấy đi đâu không? Đúng, cái thời điểm đó là qua năm 72 cũng xem gần cuối năm, là lúc đó có
đưa Phúc với Thái, hai anh em có về cái trại làng cô nhi Trung Thủy Vũng Tàu. Thì đâu theo tôi biết là hai anh em vô đâu khoảng một tuần lễ là cũng trốn đi đâu mất tiêu luôn. Rồi sao cũng không Lúc biết. ấy còn rất bé. Cũng vô cái làng Trung Thủy Vũng Tàu mình. Đó là có Phúc với Thái. Tức là cũng cô trốn đi cái quãng như là của chị Phượng. Vâng, còn chị Phượng thì trang lứa tôi đi trước. Trước cũng trang lứa nhưng mà đi trước. Dạ. Rồi sau này là đến Phúc với Thái. Đó. Anh vẫn còn nhớ anh Phúc và anh Thái? Nhớ. Vâng. Cái gì? Tại vì cái thời điểm cái ký ức còn nhiều lắm. Vâng. Như vậy thì chúng tôi cũng xin quý vị có thể là loan tin thông báo là vâng, anh Nguyễn Hữu Phúc năm nay 54 tuổi và anh Nguyễn Hữu Thái năm nay là 52 tuổi, đúng không ạ? Đã từng sống ở làng Cô Nhi Long Thành vài tháng đầu tiên của năm 1972. Sau đó cho đến khi mà Cô Nhi Viện bị giải thể thì các anh được đưa đến làng Trung Thủy. Và không bao lâu sau thì cả hai anh lần lượt đã trốn ra khỏi làng Cô Nhi, tức là trước năm 75 cơ đấy. Vâng, vậy thì không biết là có ai biết tin của hai anh không? Nếu mà có ai biết thông tin của hai anh và thậm chí là nếu các anh lúc này có nghe thấy thông tin này thì xin hãy liên lạc với tổng đài của chúng tôi 028 6264 7777 ạ. Xin cảm ơn. Dạ, thưa các anh thử nghe xem những cái tên sau đây xem các anh có nhớ về họ không. Người anh tên là Nguyễn Văn Hùng, sinh năm 1966. Người em gái tên là Nguyễn Thị Nở, sinh năm 1968. Anh Hiếu có nhớ không ạ? Anh Hiếu có nhớ không ạ? Nhà Nở không nhớ. Không nhớ, dạ. Chị Nở nữ chắc là bên chỗ đoàn nữ. Dạ, như vậy chúng ta sẽ tìm hiểu thông tin này sau. Các anh thử nghe giúp hai cái tên tiếp theo. Anh Huỳnh Chí Cường, sinh năm 1966. Anh sống tại làng Long Thành từ năm 70. Lúc mà làng giải thể thì anh được 6 tuổi. Các anh có nghe qua không ạ? Không. Có lẽ cái lứa đây cũng hơi nhỏ hơn các anh cho nên các anh không có nhận ra. Vâng, khi đó ấy, cái câu hỏi là cô Nhi đi đâu? Trong làng thì có tới 4 đến 5 độ tuổi khác nhau và lại chia ra khu nam, khu nữ, sống theo các cái đoàn khác nhau, mỗi đoàn chừng độ 30 đến 40 em, đúng không ạ? Vâng, thì cho nên là không phải là các anh có thể biết hết được. Và ở cái độ tuổi bé nhất ấy, khi mà làng bị giải thể thì các anh các chị mới chỉ có 1 tuổi, 2 tuổi đến 3 tuổi thôi. Tức là không có một trí nhớ nào cả. Ví dụ như là anh Nguyễn Hồng Tâm, Lai Mỹ, con của bà Nguyễn Thị Diệu. Chị Phạm Hồng Thắm, khi đó gần 1 tuổi thôi, là con của bà Trần Thị Láng. Chị Nguyễn Thị Đức Hạnh, hơn 1 tuổi, là con của bà Nguyễn Thị Hương. Lứa cô Nhi nhỏ được đưa đi đâu ạ? Nếu mà đến nay các anh chị đã đều trên 50 tuổi rồi. Có anh chị nào xuất thân từ trại trẻ, không nhớ gì hết, chỉ biết là mình xuất thân từ trại trẻ. Và sau đó năm nay thì độ 50 tuổi. Xin hãy gọi về cho chúng tôi tổng đài 086264 7777 ạ. Vâng, chị Phượng. Từ bây giờ chị nghe những chuyện cũ đúng không? Chị có nhớ lại cái thời mà mẹ gửi 4 chị em chị vào làng cô Nhi không? Nhớ mẹ gửi vô đó, mẹ biểu là con lớn, con chị lớn trong gia đình, con coi 3 đứa em. Nhưng mà rốt cuộc bỏ mất em hết rồi. Chị không làm được nhiệm vụ đấy vì lúc cái chị bé quá, chị có 12 tuổi ạ. Khi mà chị Phượng phải bỏ làng cô Nhi, làng cái cô Nhi Viện Trung Thủy đi thì chị mới có 16 tuổi. Chị nói là chị ra để mà quay trở lại đưa các em ra, nhưng làm sao chị có thể làm được việc đấy. Vâng, vậy là sau đó, sau khi chị rời làng, chị có bao giờ đi tìm mẹ không? Có về tìm mẹ, cầm địa chỉ của tìm mẹ là nói mẹ có bước thêm bước nữa cái chồng mẹ đi Mỹ rồi. Vậy là không gặp mẹ? Không gặp mẹ. Khi đó thì mẹ còn có giữ lại 2 người con trai. Một là anh Trần Đức Thành, và một người em của chị Phượng là Trần Đức Lập. 2 anh năm nay thì cũng đã đều ngoài 60 rồi. Mà không biết là khi mẹ đi Mỹ thì mẹ có để các anh ở lại không? Và các anh đang ở đâu? Chúng tôi cũng mong muốn là nếu có ai thông tin về anh Trần Đức Thành, ông Trần Đức Thành và ông Trần Đức Lập, 2 anh em
đã từng sống ở quận 4 thành phố Hồ Chí Minh, Sài Gòn lúc đó. Nếu mà các ông ở đâu thì xin hãy lên tiếng ạ. Người mẹ là bà Nguyễn Thị Loan, có thể lúc này thì bà cũng đang ở Mỹ rồi. Thế nhưng mà chị đến đây là để chị đi tìm 3 người em mà chị đã hứa là chị quay vào đón họ. Ở trong cô nhi viện đó là anh Thắng, chị Hồng và anh Dũng, đúng không ạ? Lúc đó đi không biết chỗ nào, không dám rước em đi. Công cuộc tìm kiếm chị Trần Thị Thúy Phượng cũng thật gian nan. Dù chúng tôi đã tìm được thông tin chị từng ở Cai Lậy, Tiền Giang, có lẽ là quê của người má nuôi. Sau này lớn lên chị cũng lấy chồng ở Cai Lậy luôn. Đến Cai Lậy thì được biết chồng chị mất sớm từ năm 1992. Còn chị và 4 người con đã đi đâu không còn người nào biết. Cuối cùng đã tìm được một nơi vào năm 2008 chị có thể đã ngụ lại, phường Tân Phú, Đồng Xoài, Bình Phước. Nhưng đã đến đó rồi và phải tìm đủ các biện pháp, kể cả chia sẻ viral với cộng đồng mạng, thì phải mất 2 năm chúng tôi mới tìm ra chị. Chỉ vì từ năm đó đến nay chị đã đổi nhà trọ tới 5 lần. Là chị lớn lúc đó mới 16 tuổi đầu, chị bỏ trốn khỏi cô nhi viện Trung Thủy vì bị trêu ghẹo. Chị tìm đến cô nhi viện Thông Thiên Học ở Sài Gòn tá túc, mong gom các em về chung một lần nữa. Nhưng trẻ ở đây đông quá, phải đợi người nước ngoài nhận nuôi bớt. Thế mà đến lượt có gia đình người Pháp lại muốn nhận nuôi chị. Là bà già nuôi bà nói con còn 1 tuần nữa là con đi Pháp. Cô sợ đi Pháp mất em rồi mất mẹ, kiếm không được cái trốn đó đi ra Đà Lạt tiếp, đi ra chùa Đà Lạt. Ngôi chùa ở Đà Lạt cũng là nơi tụ lại của một số vị ni sư từ làng Cô Nhi Long Thành. Được vài năm, cô Chín dẫn chị về quê Cai Lậy xem như con nuôi. Hai đứa không đánh lộn nha. Bơ, đừng có chọi em con. Cũng khó khăn, gia đình nghèo, gia đình bên chồng cũng nghèo quá cũng không đi được luôn. Chị nhớ em khóc với nghĩ rồi khóc, nghĩ rồi nói mình vô dụng, mình không biết giữ em rồi khóc thôi chứ còn không có cơ hội nào mà đi mà tìm nữa. Tưởng khá lên là sẽ quay lại đón các em. Chị nào ngờ chị lập lại cảnh góa bụa như mẹ mình ngày xưa, một mình nuôi 4 con thơ. Thương mẹ, thương mình, thương các em, thương các con, chị đã gắng sức biết bao nhiêu để đùm bọc đủ 4 con khôn lớn. Bởi không có ghét ở vô hoàn cảnh nào giờ cô má cô bỏ chứ cô không giận. Má là bà khổ quá mà. Kỳ lạ thay, càng ngày chị càng ăn năn vì không thực hiện được lời hứa đón 3 em về. Thì càng ngày chị càng sợ phải gặp lại 3 em. Cái cuộc chia ly này cô tính gửi nữa mà không muốn gửi nữa. Gửi sợ mấy đứa em nữa. Nó giàu cho mình nó khổ cô không giúp được, thành ra cô không muốn kiếm nữa. Một lần đau quá rồi cô nghĩ tới là khóc. Giờ không muốn kiếm nữa. Tới năm 1977, chị Phượng có trở lại cô nhi viện thăm anh Dũng. Vài ngày sau chị ra đi, để lại cho em trai một chiếc khăn màu trắng hình vuông. Tại sao coi tình cờ Dũng nè, nó kiếm. Cô thấy thương nó quá, nó không biết cái gì hết. Tên cha, tên mẹ nó cũng không biết. Nhỏ quá cô lên thăm nó một lần nữa nó bị mũi cắn nó rồi nó ghẻ chắc. Nhớ cho nó làm đau nhất luôn hết mấy đứa kia. Thèm Thắng nó bỏ đi. Thấy tội nó nhất luôn. Muốn nhớ đau dữ lắm, tội. Em Thắng đây à. Quý bà
Rồi Thắng đâu? Không biết, chưa tìm được gì. Anh chị ngồi xuống đây. Ngồi xuống đây nói chuyện đi ạ. Nói chuyện đi. Đây. Giờ em ở đâu? Giờ em đang ở Trảng Bom. Trảng Bom. Em được mấy cháu rồi, có gia đình chưa? Em có vợ rồi, có một cháu trai, nay 23 tuổi rồi chị. Em đặt tên nó Đạt Trần Chí Đạt. Còn vợ em là tên Hải, là Phan Thị Hải. Gốc vợ em là ở Long Khánh. Em thì giờ là nhà thì ở Trảng Bom, nhưng làm việc á, thì là ở cái trung tâm cô nhi luôn. Em làm ở đó đã 27 năm rồi. Nói chung thì cũng từ lâu. Khi mà em lớn lên, em hiểu được một chút thì nhớ đến anh chị rất nhiều. Thì em cũng có đi tìm, nhưng tìm hoài mà cũng đâu có thấy đâu. Rồi cũng phải hy vọng một ngày nào đó được gặp lại anh chị cho đầy đủ. Cái năm Vợ em nay trở lại kiếm em, chị không kiếm, không đùm được ba đứa em. Chị ân hận ra rất suốt đời. Gặp rồi chị đừng có nghĩ gì là tụi em giận. Em nói thật, nếu giận thì em không có đi tìm đâu. Nhưng đây là em đã cố đi tìm. Em tìm chị coi như từ khi em mới bắt đầu bỏ cái trại cô nhi, em đã có cái tâm là em đi tìm cho bằng được. Nhưng mà lúc đó thì nó quá mong manh như chị ơi. Nhưng mà từ khi mà nay có được cái Như Chưa Hề của cuộc chia ly thì em phải nói rằng là sự mong mỏi của em thì Dạ, thì bây em giờ không mình- biết nói làm sao nữa được gặp ở lại đây chị rất là nhiều báo người từ vui. nãy giờ có tiếng sụt sịt suốt ở đằng này. Thế bây giờ mình xuống mình gặp đi. Gia đình của chị Phượng và gia đình của anh Dũng. Dạ. Đây là vợ của anh Dũng. Vợ em, Con chào anh Dũng. Cháu còn đây là con em. Đây cả nhà mình sang bên này gặp đâu các con của Rồi gặp luôn, có gặp không mất rồi. Cái gì không mất. đây chào cậu này. Rồi chào các con. Này gái này con dâu. Nhà mình ngồi xuống đây nhé. Như vậy là anh Dũng đã không còn là một đứa trẻ mồ côi nữa rồi. 48 năm đã khép lại. Thưa quý vị, ngay lúc này là chúng tôi đang cần phải nhờ cậy được quý vị. Chúng tôi muốn nhờ quý vị lưu tâm cho những trường hợp từng sống trong làng cô nhi Long Thành mà thân nhân của họ không còn liên lạc được nữa kể từ sau sự kiện giải thể tháng 2 năm 1972. Sau đây là các thông tin chi tiết. Anh Nguyễn Hữu Phúc năm nay 54 tuổi và anh Nguyễn Hữu Thái năm nay 52 tuổi. Hai anh em Nguyễn Văn Hùng 54 tuổi và em gái là chị Nguyễn Thị Nở 52 tuổi. Anh Huỳnh Chí Cường 54 tuổi. Hai anh em sinh đôi Diệp Thái Huyên và Diệp Thái Huyến. Anh Nguyễn Hồng Tâm Lai Mỹ là con của bà Nguyễn Thị Diệu. Chị Phạm Hồng Thắm gần 1 tuổi khi đó và là con của bà Trần Mỹ Láng. Và chị Nguyễn Đức Hạnh hơn 1 tuổi khi đó là con của bà Nguyễn Thị Hương.
Thưa quý vị, vâng, 80.000 yêu cầu tìm kiếm và cứ mỗi một ngày thì chúng tôi lại tiếp nhận thêm những hồ sơ mới, những cuộc ly tán kéo dài vài chục năm. Mà nguyên nhân ly tán thì thường là từ chiến tranh đến nghèo khó, đến đi lạc, đến tan vỡ gia đình vân vân. Những cuộc chia phôi mà không thể chỉ có thông qua Facebook, không thể có nhờ những người quen, không thể nhờ hội đồng hương, cũng không thể tự mình đi tìm được. Những cuộc chia phôi mà những người trong cuộc đã không còn đủ quỹ thời gian trong một cuộc đời để mà chờ đợi nữa. Họ đã nhờ đến cái hoạt động thiện nguyện đoàn tụ người thân như chi hề của chia ly. Vì vậy, như chi hề của chia ly mặc dù là đang chưa có một cái nguồn kinh phí hoàn toàn ổn định, nhưng mà vẫn phải duy trì và thậm chí là còn phải phát triển. Dạ, một tin vui đã đến trong tháng 11 vừa qua. Chúng tôi được những người bạn ở ví điện tử Momo giúp cho chúng tôi có được một kênh để mà từ đó tiếp nhận những đóng góp của cộng đồng. Vâng, như vậy là bên cạnh quỹ của Vietnamnet thì quý vị trong và ngoài nước có thể tiếp sức cho như chi hề của chia ly rồi thông qua ví điện tử Momo. Quý vị có thể scan cái QR code ở góc màn hình, hay là quý vị chỉ cần mở ví điện tử Momo ra là sẽ thấy ngay như chi hề của chia ly ạ. Và nếu chưa đăng ký thì thủ tục mà đăng ký vào ví Momo cũng rất là đơn giản. Dạ, từ hôm mà chúng tôi mở cổng đóng góp này đến nay là 5 ngày và xin đọc chính xác số tiền lúc này đã nhận được từ quý vị: 338.242.937 đồng từ 11.755 lượt quyên góp. Điều đó có nghĩa là gần 68% nhu cầu về mặt ngân sách hoạt động hàng tháng của chúng tôi đã được quý vị gánh vác. Và đối với như chè của Chile thì không gì quan trọng bằng là nhận được sự ủng hộ của đông đảo mọi người từ khắp nơi, và cũng cần có được cái sự ổn định về mặt kinh phí để chúng tôi có thể hoạt động được một cách ổn định. Và cho nên là chúng tôi nghĩ là không có gì tuyệt vời hơn bằng những cái khoản đóng góp nho nhỏ thôi, nhưng mà là đóng góp hàng tháng đều đặn ạ. Và cũng sẽ xin nói thêm rằng là chưa bao giờ chúng tôi cảm thấy sung sướng thế khi mà được xã hội nuôi dưỡng, bởi vì là thông qua Vietnamnet hay là thông qua ví Momo thì mọi cái sự tiếp nhận này nó rất là minh bạch, nó rất là công khai, ngay lập tức là chúng ta có thể đã nhìn thấy ngay được cái sự đóng góp rồi như thế nào ạ. Và còn một tin vui sắp đến nữa, song song với ví điện tử Momo thì tháng tới chúng tôi có một nhóm bạn thân khác của Như Chè Có Cuộc Chia Ly. Nhóm bạn này sẽ đứng ra thay cho chúng tôi kêu gọi một chiến dịch, kêu gọi các doanh nghiệp tham gia đóng góp cho Như Chè Có Cuộc Chia Ly. Các bạn ấy thử làm một phép tính như sau: nếu mỗi doanh nghiệp, một cá nhân hỗ trợ cho Như Chè Có Cuộc Chia Ly đều đặn 5 triệu một tháng thì khoảng 100 đơn vị tham gia. Điều đó có nghĩa là hoạt động này sẽ đủ kinh phí để tiếp tục duy trì các hoạt động tìm kiếm đoàn tụ và kể lại các câu chuyện nhân nghĩa trên show truyền hình. Dạ vâng, chúng tôi như quý vị đã thấy, tức là chúng ta làm show hoàn toàn không có quảng cáo, hoàn toàn không có logo, và tất cả mọi hoạt động tìm kiếm đoàn tụ thì đều hoàn toàn là miễn phí. Chúng tôi là những người thừa hành thì chúng tôi thực hiện cái việc là đảm bảo chi tiêu một cách hiệu quả nhất, minh bạch nhất. Mà cái hiệu quả thì nó thể hiện qua từng tháng như thế này ạ. Mỗi những cái cuộc đoàn tụ mà quý vị sẽ thấy ở trong những chương trình như thế này của chúng ta, và rất là nhiều nữa phía bên ngoài của trường quay nữa, có những cuộc đoàn tụ nữa. Ví dụ như là tập hồ sơ Long Thành này ạ, làng Cô Nhi Long Thành thì chúng tôi đã tìm ra thân nhân cho 7 anh chị và sẽ còn nhiều nữa ạ. Và số 137 sắp tới vào ngày mùng 4 tháng Giêng của năm mới 2021 thì quý vị hãy theo dõi ạ. Dạ, xin cảm ơn. Một lần nữa xin chúc mừng cho gia đình chị Phượng và anh Dũng. Chúc mừng anh đã không còn phải mồ côi nữa. Vâng, xin chúc mừng anh chị. Dạ, đã mừng chưa? Đã mừng chưa? Vâng, nhưng mà bây giờ vẫn còn một chuyện nữa chúng ta cần phải làm. Chúng ta sẽ làm ngay bây giờ. Mời anh chị lại lên trên này. Đây, hai chị em ngồi cạnh nhau nhé. Tới năm 76 anh mới bỏ đi. Cũng đi kiếm người chị đó, không biết đường đâu đi. Người em vẫn còn đó. Anh có dặn nó ở đó đi, rồi anh kiếm được anh quay trở vô, nên anh lãnh cho ra. Mà cuối cùng bị tích luôn. Theo mấy thằng ra đời rồi bắt đầu người ta dẫn đi nhanh làm nghề lau xe, vô mấy tiệm ăn chỗ Nhã Sáu An Dương Vương đó. Thời gian mới gặp cái ông đó, ông mới dẫn đi về vùng kinh tế mới, về cái vùng Kiên Giang, Vĩnh Thuận vậy đó. Anh đó là tính là ông dẫn đi thôi chứ mà cũng xuống đó ông bán cho người khác.
bán anh cho cái ông ở bên Tân Lộc, bên Thới Bình về Vũ Châu. Tới năm 80 anh mới qua đây. Ở đó thì đây thì mình tháng hạn thì mình đi phát bờ cỏ nè, rồi mần cỏ vườn. Tháng nước mình đi cấy rồi nhổ mạ, cầm câu, rồi đi đúng củi trong rừng, nhổ chàm về trồng cho ổng luôn. Rồi nhưng mà Hân không nghỉ tay đó. Nhớ ngay thì hồi còn thanh niên thì Mần giỏi lắm, ai cũng kêu gã gái chứ. Mình thấy ở đây ông này không gã vô chứ. Chứ mấy chỗ kia vào cũng kêu gã vậy mà mình không dám chỗ vào. Chỗ vừa vừa mình vô. Chị thì ý muốn cũng không muốn đi xa mẹ, mình cũng muốn lấy ảnh ở đây gần mẹ mình vậy đó, chứ cũng không có. Nhờ cha mẹ vợ cho đất và giúp vốn, vợ chồng anh nay đã có 5 công nuôi tôm. 3 đứa con anh đặt tên theo những ước mơ nho nhỏ của anh. Tagore theo tên nhà toán học Pythagore, Tassin theo tên một cầu thủ bóng đá. Sống được rồi, anh đi làm thợ hồ xa nhà để kiếm chị kiếm em, về quận Tư tìm mẹ, đi Vũng Tàu tìm em út, nhưng nơi nào cũng đã thay đổi rồi. Về mẹ, anh chỉ nhớ hình ảnh mẹ tóc dài chấm gót, quỳ gối bên mộ chồng. Chị thì cũng thương bả vì bả gom lại hết trơn, cuối cùng bả đi kiếm mà cũng thất lạc mất, cũng như anh cũng bỏ đó, anh đi kiếm mà cũng thất lạc, bỏ lại đứa em vậy đó. Bả vì lúc nào cũng nhớ tới bả chứ, cũng kể cho mấy đứa này hoài thôi. Rồi còn đối với cái người em gái mà mình được cho đi làm con nuôi thì đó ở chồng Thành cũng muốn cho nó để sau này có người nuôi dưỡng nó, có gia đình, có cha có mẹ đủ, rồi anh mới buông ra đi kiếm để dẫn em ra, mà cuối cùng kiếm thất lạc. Thì đứa út mình lúc nào cũng thương nhớ nó thôi, không biết nó được mạnh khỏe, nó được hạnh phúc gì không, thì cũng lo cho nó. Chứ mình đây cũng được hạnh phúc rồi, nên cũng mong nó chỉ được hạnh phúc, được gia đình, được êm ấm là được rồi. Cho đến tận phút này, trước khi bước vào trường quay, anh Thắng không biết rằng em Hồng đã không còn. Chị Phượng cũng có niềm day dứt y như anh, và út Dũng thì vẫn ngóng đợi anh về để được đón đi. Anh vẫn không ngờ có ngày được đoàn tụ. Dạ, cho đến thời điểm và đến đây anh ấy mới biết là anh ấy đoàn tụ ạ. Anh ấy không biết. Thắng ơi, chị bỏ em. Như chưa ai từng thấy, phút giây mình vẫn đây. Thôi ta về mang được bấy nhiêu. Tưởng vinh viên không gặp lại mấy chị em, không gặp lại nữa chứ. Con không mất rồi, không mất rồi nãy con mở đó. Dùng cái chỗ chị không có biết. Cũng như chị Lệ, cuối cùng chị Lệ tìm thấy đó. Con đăng ký em đi tìm nhiều lắm. Dạ, có rất nhiều điều để suy nghĩ từ chuyện này ạ. Tôi nhớ cái thời điểm mà chị Hồng bị mất, chị thì Hồng mới có 20 tuổi. Lúc ấy thì chị Phượng đã về Bình Phước rồi, anh Thắng đã về Cà Mau rồi, anh Dũng thì đang, lúc ấy là năm 86, anh Dũng còn đang lang thang. Không ai biết cả, không ai biết chị Hồng mất cả. Trời thương. Xin chúc mừng các anh các chị. Vợ con của anh Thắng đâu nhở? Không gì bất công hơn việc một đứa trẻ phải chịu cảnh côi cút và lớn lên vẫn phải mang vết tủi thân trong tâm hồn. Có mời gia đình mình lên đây. Mong trước khi nhắm mắt được biết vì sao mình mất tất cả người thân, thì cũng có hạnh phúc tột cùng khi vào lúc vô vọng nhất bỗng được gặp người ruột thịt và trở nên được che chở, được yêu thương. Mời các anh lên đây cùng ạ. Đó là
là giấc mơ thành hiện thực nếu cộng đồng cùng chung tay với Như Chưa Hề có cuộc chia ly. Mình quay lại đây. Mình quay lại đây. Mình quay lại đây để mình chào khán giả. Chị Phượng, chị quay lại đây để chào khán giả nhé. Dạ, mời các anh. Dạ. Trời, đây một cuộc đoàn tụ nữa đấy. Không, thầy Lộc. Ai? Thầy. Thầy đây. Thầy Lộc đúng rồi, thầy Lộc đây nè, trời ơi, đúng rồi. Nhớ thầy thay đổi, thầy thay đổi, thầy như đi á, anh để lại con gà con ở đâu con vô chi thời. Anh để lại con gà đó, bị dời đi luôn, dời đi ngoài luôn. Thưa quý vị, phép màu đang xảy ra trên sân khấu của Như Chưa Hề có cuộc chia ly, và họ đã về bên nhau sau 48 năm thèm khát hơi ấm ruột thịt. Và chúng tôi biết cuộc đoàn tụ này đồng nghĩa với việc ở ngoài kia nhiều niềm hy vọng đang được thắp lên. Đừng chần chừ, hãy liên lạc ngay cho chúng tôi, người thân của quý vị đang đợi quý vị. Dạ. Vâng ạ, cách liên lạc với chúng tôi thì cũng rất là dễ ạ. Tổng đài 028 62 64 7777. Dạ. Dạ, website Hãy Lên Tiếng và hộp thư điện tử tìm người thân amos.hailentiếng.vn. Dạ vâng, và vâng, tiện dụng nhất vẫn là inbox cho chúng tôi ạ. Mà còn tiện dụng hơn nữa ấy thì là quý vị hãy dùng cái app Như Chưa Hề có chuyến ly ở trên di động, lúc nào quý vị cũng có thể theo dõi và cũng có thể nhắn tin cho chúng tôi, mách bảo với chúng tôi ạ. Dạ vâng, còn bây giờ thì chúng tôi mong quý vị sẽ bảo trọng trước đại dịch Covid-19, hãy tự bảo vệ cho chính mình và những người thân trong gia đình mình. Mong rằng tình hình sẽ khả quan và chúng ta sẽ gặp lại nhau ở số phát sóng thứ 137 20 giờ ngày 4 tháng 1 năm 2021. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Và nhất định các anh sẽ có mặt. Dạ. Mong là sẽ có tin vui. Mong là hy vọng. Dạ.